các nhân vật trong Kimetsu đeo khẩu trang. Còn Inosuke đâu rồi? Let's go. Get đẹp nhất cả khu. Get đẹp, got the juice. Get đẹp, get đẹp, get đẹp, make it move. Get đẹp, got the crew. Воображение, воображение. Chào anh em là con gái miền Tây. Hey, chào em tới Sài Gòn, nhìn em bối rối mà thấm mùi sò. Xe cấp anh ở đây, rằng anh đã đổ đầy, mời em lên anh đẩy. Muốn đi đâu anh đưa đi. Đụng ai thì đụng, chứ đừng đụng đến gia đình tao. Thằng nào lên trước, nhà sát, tao tài trợ. Đây là chồng tôi khi cưới. 3, 2, 1. When the beat go like that, boom boom. God, I wanna put you up in my room. I wanna put you up against that wall. Throw you on the bed and take your clothes off. And and 私は追い、ドロップ。
nào. お兄ちゃん。いのけ。もう一度。篠田さん。あとみよかさん。俺は嫌われてない。 Middle fingers in the air. We're gonna fuck you. Bảo yêu mình, bảo thích mình, xong hôm sau lại tán nước á. Đấy là yêu mình à? Đấy là cắm sừng mình rồi. Trong cuộc đời của tôi chưa bao giờ tôi đi một cái chuyến xe nào mà bão táp như cái chuyến xe lần này hết trơn á. Chỉ cần nhìn vào cái đội hình trên xe đi, những cái thành phần trên xe đi toàn là cái thứ gì đâu không à. Này nè, cái đôi tiên đồng ngọc nữ này nè, hợp nhau quá, xứng đôi vừa lứa quá, trai xinh cái đẹp quá. Mà cái lộn từ lúc mà bắt đầu tới bây giờ vẫn chưa hết cái lộn. Còn cái bà này nói bà muốn chết thì bà treo cây thần cổ, bà chết liền cho tôi đi. Chứ cuộc đời của bà mở miệng ra là bà chết, mà mở miệng ra là bà chết. Bây giờ Wim Lab chết thiệt rồi đó, bà thấy chưa? Hả? Rồi còn ba nữa, nữ hoài trong làng miệng thối, bà nói ra cái gì cũng trúng, nói ra cái gì cũng dính, nhưng mà nó không có nói gì mà hơi nữa cho á. Còn ông nội kia nói nghe nè, thích mà thích la bàn, mà thích mà đi phượt hay là thích đu rừng của vậy thì lên rừng mà chơi cái thú đi. Mới lên cái xe này lại gây họa cho cả chi vậy hả? Nó thiệt luôn, có cả một chiếc xe có đúng một mình tôi với là cái chị này. Cái chị này là người bình thường, mặc dù cái mặt của chị không được bình thường cho lắm, nhưng mà nói chung là chị tinh thần chị bình thường ở tất cả mấy người. Bây giờ有恶报，没关系啊，你有我报。近朱者赤，近墨者黑，别忘了哦，近墨者天。Cực Bắc là Hà Giang, cực Nam là Cà Mau, cực đáng yêu là cậu, còn cực yêu cậu là tớ.